Kiên nhìn vô camera nè. 225 nè, đó, Tuyết đầu mũ con. Nhìn mà liếc dữ vậy bé. Hả? Say hi chưa? Hai cả nhà. Hi. Wow. You never see me cry. Quay. À, tới Kim. Rồi. Kim. Kim, bác kêu kìa. Hai. Chú. Kim đang cười đó hả? Con coi mẹ làm gì nè? Sốt ghê á. Để chơi với mẹ đi. Ngồi xuống nặng. Ngồi xuống. Build snowman. Rồi, làm cái đầu nữa nha. Cái hết. Oh done. Cái đó là cái cục gì vậy? Lạnh. Để làm cái đầu nó tròn. Khó lắm, mà mốt mình phải mua cái nặng. Chụp ném ra kia. Ném. Ném. Cầm hai tay. Sorry. Tay nguội lạnh nè. Ném đi. 1, 2, 3. Yeah. 1, 2, 3. Nữa. Đi theo món đi không? Chình. Lúc mà làm let it go nè. Let it go.
Let it go. Let it go. The go. The cold doesn't bother me anyway. Nữa. Kim. Rồi, let it go đi. Tay này không? Đeo bao tay lên khó ha. Để chút xíu thôi. Rồi, let it go. The cold never bother me. Anyway. Let it go. Let it go. Rồi. Let it go. Đổ cái cây này đẹp vô. Quay cái cây này. Ủa sao cái đường sao trơn không? Không hết trơn đâu. Snow. Kim đâu? Hai mẹ con kìa. Texas Snowstorm 2025.
Hốt lên, đúng rồi đó. Chu. Cái này gọi là snow. Nói đi con. Snow. Nói snow chưa? Thấy snow không? Snow. Chịu chơi rồi đó. Ừ, hốt lên, hốt lên. Đúng rồi đó. Chạy đi. À, mami lấy cho. Bỏ anh tay em. À, tay đâu? Siêu. Ném đi. 1, 2, 3. Yeah. Yeah. Kêu làm gì á? Snow, Kim nói đi Snow. Snow. Cầm chọi lên, cầm lên chọi. Yeah. Làm lên chọi con. Hốt lên, hốt lên. Ừ, đúng rồi đó. Đeo bao tay cho nên nó cũng khó. Tự nhiên mưa. À, Kim chạy đi. Yêu. Nè. Kim chạy đi. Lượm lên, lượm lên chọi, lượm lên chọi. Nó sợ. Lạnh không? Đi ra đây không? Ừ, đi đi. Đi đi, không có sợ. Nghe lọc cọc thích ha. Ừ. Rồi quay phim đi nha. Đi đi con. Let's go Kim, let's go. Come here. Đi lại đấy. Come here little one. À, snowman á. Kim làm snowman á. Đi ra đây. Mới lần đầu hả? Chưa biết. Wow. Wow. Chụp hai mẹ con tắm. Chụp ở đây nè. Chia ra cái khúc ngoài đường này đẹp nè. Yeah. Đó, mẹ đấy. Không có gì
nè, chụp hình nè. Chi. Nè nè nè. Đó đúng rồi. You like it? Let us know. Let us know. Đi đi con. Đẹp không? Để mẹ đổi cái đó này lên cho chim nha. Bạn. Sao không ném banh ném bo gì vậy? Ok. Khoanh tay lại. Nãy làm gì? Nãy làm cái gì hư nói bạn nghe coi. Giục cái kiếm xuống đất phải không? Mẹ la phải không? Ôi đấm khoanh tay dễ thương không? Giục khoanh tay đi ăn cơm hả? Kim bị phạt hả? Kim bị phạt hả?